Chào mừng các bạn đã đến với series mod GTA 5 của Nới KTV. Và hôm nay tiếp tục series mod thì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn add on cái biển số xe của Việt Nam do Nới KTV tự thiết kế. Và cái biển số xe này nó chưa hoàn toàn giống với cái biển số xe của Việt Nam ở ngoài đời thực. Nhưng mà nó sẽ có một cái tiện lợi, đấy là các bạn có thể lắp cho hầu hết các xe sử dụng biển số xe mặc định của game GTA 5, bởi vì là tôi thiết kế cái bản biển số xe này trên cái kích thước thực tế, mà cái kích thước của cái biển số xe ở trong game GTA 5 ấy, nên là nó chưa hoàn toàn giống với biển số xe ở ngoài đời thật. Và trong số tiếp theo thì sẽ có hướng dẫn biển số xe ở ngoài đời thật, nhưng mà nó sẽ rắc rối hơn so với là cái cách mà tôi hướng dẫn cho các bạn thêm cái biển số xe ở ngày hôm nay vào trong game GTA 5. Các bạn nào mà có hứng thú với là cái biển số xe mà giống ngoài đời thật thì các bạn hãy đăng ký kênh của Nới KTV nhé, và sẽ theo dõi trong số tiếp theo. Và ở trong số này thì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn add cái biển số xe này thôi. Cái biển số xe nó đơn giản như này thôi, nó chưa hoàn toàn giống với kích thước thực tế của và cái cách bố trí số và chữ ở ngoài thực tế ở Việt Nam của chúng ta hiện nay nhé. Và biển số đấy thì tôi sẽ dành cho số tiếp theo trong series hướng dẫn mod GTA 5. Và để cài đặt được cái biển số xe như thế này ở trong hình như này ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cần phải có những cái gì? Đầu tiên chúng ta sẽ cần phải có phần mềm Open 4. Đây, phần mềm Open 4. Thì tôi sẽ để link hướng dẫn download, cài đặt và sử dụng phần mềm Open 4 ở trong cái phần mô tả của video ngày hôm nay. Và sau đấy thì các bạn sẽ cần phải có một cái file game GTA 5 bản quyền được, và crack cũng được. Và các bạn lưu ý là hướng dẫn mod này nó chỉ dành cho GTA 5 offline các bạn nhé, không sử dụng trong phiên bản online để tránh bị khóa tài khoản nhé. Và tiếp theo thì các bạn sẽ cần phải có Simple Trainer Script Hog và Simple Trainer để các bạn có thể sử dụng cái biển số xe này ở trong game. À, tất nhiên là file biển số xe thì các bạn có thể thêm vào game rồi, thì các bạn sử dụng rồi. Ok, thì giới thiệu qua với các bạn về Script Hog. Script Hog là một cái script để các bạn có thể sử dụng những cái script khác, những cái mod khác của GTA 5, như ví dụ như cái Simple Trainer này này, hoặc là các cái script khác. Về tôi sẽ bắt đầu tiến hành hướng dẫn cho các bạn cài đặt thứ tự từng cái một. Đầu tiên tôi sẽ mở file game của tôi lên. GTA 5 đây. Đây là file game của tôi. Thì các bạn sẽ cài đặt đầu tiên là script Hog 5 nhé. Các bạn cứ mở lên, xong rồi copy hai cái file DIMM 8 và script Hog này thôi. Các bạn thả vào file game. Đấy, thì sau đấy các bạn có thể replay hoặc cái đấy. Ở đây tôi đã cài đặt rồi nên tôi sẽ skip cho file và không cài đặt hai cái file này vào. Tiếp theo thì tôi sẽ mở Simple Trainer lên. À, tương tự tôi sẽ kéo hai cái file này thả vào, và tôi sẽ skip the file để không reply. Ok, và bây giờ các bạn sẽ tinh chỉnh trong channel này này. Thì một số các bạn mà cứ ở đây file phim F4, ở đây các bạn bị sợ bị trùng phim F4 với là những cái các tính năng khác, thì các bạn cứ xóa đây. Ví dụ như ngày xưa nó ở đây là nó là 115 nhá, thì các bạn cứ xóa đi, để như này thôi. Ok, rồi tiếp theo thì các bạn sẽ cần phải lưu ý có một số cái như kiểu cái phần verify này các bạn xóa đi nhá. Rồi đấy, vậy thì các bạn nếu mà các bạn bấm phím E đấy thì nó sẽ làm nổ xe, nên các bạn xóa đi. Ok, và có một đây là một số phím tắt khác mà các bạn nếu mà không thích cái phím nào trong game mà các bạn bấm mà nó xảy ra một hiện tượng gì ấy, thì các bạn sẽ kéo xuống phần đây, các bạn tìm đến cái file cái phím đấy nhá. Ví dụ tôi sẽ tìm phần P up P down này, phần phím end, phím insert, phím delete đấy. Ví dụ như phím end, phím home, phím 36 đúng không? Tôi sẽ bấm Ctrl F lên, tôi tìm phím 36. Tôi sẽ tìm tất cả những cái vị trí phím có số 36 đây, tôi sẽ kéo lên trên cùng. Tìm phím có số 36. Và tôi sẽ thay thế hoàn toàn cái phím số 36 đi để tránh những cái không mong muốn khi các bạn sử dụng các phím khác. Và các bạn nào các bạn chủ yếu thì các bạn chỉ lưu ý cái phần phím F4 này thôi, các bạn tắt nó đi cũng được.
tắt đi, không để cái gì ở đây cả, để tránh trường hợp các bạn bấm F4 lên nó sẽ trùng với là mấy cái khác. Đấy, tôi sẽ tắt nhé, bấm save lại. Rồi, ok, tạm thời như thế đó. Rồi bây giờ tiếp theo thì chúng ta sẽ bắt đầu tiến hành cài đặt cái biển số xe của chúng ta. Các bạn bấm mở Play lên, thì ở trong file tải về các bạn sẽ có README. Ở đây tôi cũng đã để cái phần hướng dẫn cài đặt ở trong này cho các bạn rồi nhá. Đấy, các bạn có thể làm theo hướng dẫn ở đây. Rồi, còn clip thì tôi sẽ hướng dẫn trực tiếp luôn cho các bạn. Và đầu tiên chúng ta sẽ vào phần Open 4 này, để các bạn sẽ đi theo đường dẫn đấy, giúp tôi. Hay là các bạn sẽ đi theo đường dẫn X64E đây, mod level GTA 5 và vehicle. Ở đây chúng ta sẽ vào đây. Dạ, các bạn sẽ mở chế độ edit mod lên. Đấy, nó sẽ hiện một cái bảng ở đây là show in mod folder hoặc là copy to mod folder, thì các bạn cứ bấm vào đây nhá. Nó sẽ dẫn chúng ta sẽ đến một cái đường dẫn này. Tôi sẽ mở một file Word lên, hoặc là các bạn xem trong file readme ấy, ở trong cái file biển số ấy, tôi cũng đã để cái phần hướng dẫn trong đấy rồi. Mở cái file đấy, tôi sẽ dán là phóng to lên cỡ 40 các bạn. Đấy, đường dẫn nhá, bạn nào có thể xem clip có thể dừng tại đây để xem cái đường dẫn này và mở file lên. Ok, tiếp theo các bạn sẽ tìm đến cái file, kéo xuống dưới cùng này, tìm đến cái file có tên là VH xe ITD. Các bạn mở lên. Rồi, đây các bạn sẽ mở cái file RAR của chúng ta lên. Đấy, chúng ta sẽ copy hai cái file plate và plate PNG này. Chúng ta kéo và thả vào trong cái file VH xe ITD này nhá. Ok, chúng ta sẽ bấm OK. Đấy, chúng ta sẽ kéo xuống kiểm tra. Đây, chúng ta đã có biển số của Việt Nam này. Đây, biển số mặc định của game GTA 5 này. Đấy, chúng ta đã có biển số của Việt Nam. Rồi, các bạn sẽ bấm save để lưu lại. Ok, bây giờ bước tiếp theo các bạn sẽ vào đường dẫn update x64 data. Đây, cái file cacao này đây. Các bạn sẽ bấm show in mock folder hoặc copy to mock folder tùy theo cái các bạn đã có cái thư mục này ở trong thư mục mod của các bạn đã chưa nhá. Rồi, tôi sẽ đây sử dụng, tôi sẽ sử dụng cái thư mục này luôn. Các bạn sẽ chọn cái cacao này, kích chuột phải và các bạn sẽ bấm vào export to meta.xml. Okay, tôi sẽ tìm đến file new folder 3 select. Rồi, ok, này các bạn sẽ sử dụng phần mềm Notepad cộng cộng này nhá. Thì tải cái phần mềm Notepad cộng cộng này, các bạn cứ vào Google thôi, còn gọi là Notepad cộng cộng đây. Đây, cứ trang đầu tiên luôn được. Các bạn tải về đây và cài đặt để sử dụng cái Notepad cộng cộng này nhá. Rồi, đây, tôi sẽ kích phải này và chọn Edit with Notepad cộng cộng. Dạ. Thì các bạn sẽ để mở cái file này được lên được. Rồi, chúng ta sẽ vào cái file Play lúc nãy, file readme. Đây, tôi đã để cho các bạn một cái link copy đường dẫn ở đây. Các bạn sẽ copy cái phần này. Copy được không ạ? Rồi, tôi sẽ tắt luôn. Chúng ta sẽ mở cái file Notepad cộng cộng của chúng ta lên nhá. Cái file Kakao này. Các bạn có thể edit ngay ở phần này. Hoặc là nếu bạn nào kỹ tính hơn, thích nó gọn gàng thì các bạn đây có thể edit ở phần này. Sau phần ra complete, các bạn sẽ dán vào đây. Đấy, các bạn sẽ có phần Việt Nam Plate. Ok. Sau khi làm xong thì các bạn sẽ save lại. Tắt cái này đi. Và chúng ta sẽ sử dụng cái phần cái con này nhá, chúng ta kéo và thả vào Open 4. Rồi. Nó sẽ hiện một cái bảng Open Format và nó sẽ chỉnh sửa file game của chúng ta sẽ đợi một vài phút. Sau đây các bạn sẽ kích đúp vào đây để kiểm tra lại xem file của chúng ta đã được chỉnh sửa chưa. Đây, chúng ta đã có Việt Nam Place. Đây rồi. Tôi sẽ tắt đi. Bây giờ tôi sẽ vào game và hướng dẫn các bạn để sử dụng cái biển số này như thế nào nhé. Các bạn nhé, bây giờ thì tôi đã vào game rồi. Thì tôi bây giờ tôi sẽ hướng dẫn các bạn làm sao để lấy được cái menu chúng ta vừa add on vào nhé. Đầu tiên các bạn bấm Simple Channel lên bằng phím F3. Sau đây các bạn sẽ spam một con xe ra trước vào phần vé của spam. Chúng ta sẽ vào phần câu bé này luôn, chọn con xe này, Calibur Spy này. Tiếp theo các bạn sẽ bấm quay trở ra vào phần VH option.
bạn chọn list template menu. Đây, ở phần trên này chúng ta có thể đổi đấy, tên của biển số tùy ý các bạn. Được chưa? Đây, tôi đã đổi thành người. Và sau đấy thì chúng ta lại vào phần list template menu này, ở phòng dưới, ở cái phần number place size này nhá. Number place size này các bạn sẽ style đấy, các bạn sẽ chỉnh sang đây. Đây là biển số mà chúng ta add on vào. Đấy, chúng ta có biển số xe Việt Nam. Cái biển số xe này thì nó không hoàn toàn giống với cái biển số xe kích thước và chữ cái, thì nó không không quát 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 quát. Cái biển số xe này nó không hoàn toàn giống với là cái biển số xe ngoài thực tế của chúng ta các bạn nhé, và nó chỉ tương đối thôi. Thì bạn nào có hứng thú với cái biển số xe mà giống hoàn toàn ấy, thì và các bạn có biết mod một chút, thì các bạn sẽ xem số tiếp theo của NKTV để các bạn có thể mod cái biển số xe mà nó giống hoàn toàn với thực tế ở ngoài luôn. Đấy, thì trong tập này tôi sẽ chỉ hướng dẫn biển số xe tương đối thôi, dành cho các bạn mà lười mod hoặc là các bạn chỉ không cần phải tuyệt đối thì có thể sử dụng cái bản mod biển số xe này. Và các bạn có thể hoàn toàn thay đổi biển trên tất cả các cái xe mà sử dụng biển số xe của game GTA 5 nhé. Đây, tôi sẽ spam một con xe add-on khác, không phải là xe ở trong game. Phần super chọn con gì hay con 918 Spider đi, con này là con Porsche đúng không nhỉ? Đây, chúng ta có con Porsche 918 Spider. Thì tôi sẽ thay đổi biển số xe của nó đi. Đây, các bạn có thể đổi sang biển số xe của Việt Nam. Đây, tôi sẽ ghi là cái gì đấy, 73 chẳng hạn. 73 B 519 chẳng hạn, 49 chẳng hạn, 519 chẳng hạn. Đấy. Ok. Đây, các bạn sẽ có biển số xe khá là gần giống với là cái biển số xe ở ngoài của chúng ta thôi, thì không thể nào mà sống hoàn toàn được. Đấy, đã về chữ chính hạn. Đấy. Ở đây không có dấu gạch ngang luôn. Thì cái biển số xe này nó chỉ mang tính chất là tương đối thôi các bạn nhé, chưa giống hoàn toàn được. Và ở số tiếp theo tôi sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng cái biển số xe giống ở đây thật luôn, mà cái đấy thì nó sẽ chỉ chúng ta sẽ phải mod riêng cho từng con xe một, chứ không thể nào mà dùng chung cho tất cả các xe như cái bản mod hiện tại mà tôi hướng dẫn các bạn add on vào trong game GTA 5. Thì clip hướng dẫn add on biển số xe vào game GTA 5 của đời KTV đến đây kết thúc à. Nên là mong các bạn nếu mà thích thì like, comment, chia sẻ cũng như là đăng ký kênh để ủng hộ cho nơi KTV nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các clip hướng dẫn mod GTA 5 tiếp theo.